Đây, bạn gấu thối vừa khóc nhà đây. Tớ là gấu thối đây. Hôm nay tớ được 23 tháng tuổi rồi. Tớ là gấu thối đây. Tớ gầm xong đây. Tớ vừa gầm xong đây. Mọi người có nhìn thấy nước mắt của tớ không? Cái gì? Gấu chứ còn ai nữa, còn cái gì? Gấu đây. Gấu thôi đây. Cái phải bù. Hả? Cái xe. Đứng đợi khẽ thôi. Răng xỉn à? Con khoe răng xỉn à? Yeah, răng xỉn của gấu kia. Mắt đâu? Mũi à? Mũi khịt khịt à? Mũi khịt khịt giống con lợn đúng không? Chết chưa? Chết. Chết.